Điều kỳ lạ xảy ra, sông hồ bất ngờ xuất hiện trên sa mạc Saudi. Dị tượng khắp mọi nơi. Một cái gì đó kỳ lạ đang xảy ra. Dòng nước xối xả tuôn trào bao phủ một phần sa mạc Empty-Water ở Ả Rập Xê Út, vốn là một trong những nơi khô hạn nhất trên thế giới, và biến nơi này trở thành sông hồ trong nháy mắt. Sông khí quyển và bom lốc xoáy biến bang California thành biển nước. Có nơi thì phủ đầy băng tuyết. Ở Việt Nam xuất hiện cùng lúc 3 vòi rồng cao hàng trăm mét ở vịnh Nha Trang. Tại Trung Quốc, dị tượng dồn dập hơn. Vào trước phiên họp toàn thể lần thứ 5 của Đảng Cộng sản Trung Quốc, dị tượng xảy ra trên khắp Trung Quốc. Kỳ lạ nhất là tại quê hương của cựu lãnh đạo Giang Trạch Dân ở Giang Tô. Hàng chục nghìn con cua bò lên bờ là cảnh tượng chưa từng thấy trong mấy chục năm qua. Tiếp đến là ba mặt trời cùng xuất hiện ở Tứ Xuyên, bão cát bao phủ Bắc Kinh, tất cả mang theo điểm báo gì. Các bạn thân mến, có thể thấy rằng trong một vài năm trở lại đây, các dị tượng thường xuyên xuất hiện. Theo đó là hiện tượng thời tiết cực đoan diễn ra nhiều hơn. Nhiều người cho rằng chúng ta đang ở trong thời đại phi thường của lịch sử, là giai đoạn chuyển giao giữa những gì bại hoại và tương lai tươi đẹp. Còn về dị tượng, dù là cảnh tượng thiên nhiên ngoạn mục, ẩn sau đó có thể là cảnh báo đáng sợ. Chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Sa mạc đột nhiên biến thành sông. Mới đây, vào ngày 28 tháng 9 năm 2022, tại một vùng nông thôn ở Pakistan xuất hiện dị tượng cá nhảy thành sông giữa sa mạc. Chúng dãy đành đạch và sớm không chịu nổi sức nóng của cát trắng. Thì giờ đây, một cái điều kỳ lạ khác đang xảy ra. Trong một cảnh tượng đáng kinh ngạc và hiếm gặp, dòng nước xối xả bao phủ một phần khu vực Nafudau Dahe trong sa mạc Empty-Water ở đông nam Ả Rập Xê Út, biến sa mạc cực kỳ khô cằn thành một ốc đảo ẩm ướt. Có vẻ như các hiện tượng lạ thường đang tiếp nối nhau xảy ra. Được biết, đây là sa mạc cát lớn thứ 2 trên thế giới, được phân chia thành 4 quốc gia: Ả Rập Xê Út, Yemen, Oman và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Video cho thấy cảnh dòng nước chảy ồ ạt qua cát. Nhà khí tượng học Ả Rập Xê Út Abdullah Al-Misnad nói rằng, được biết, sa mạc được mệnh danh miền hư không này là một trong những khu vực khô hạn nhất trên thế giới, nhưng Chúa Toàn Năng đã bằng nước, gió, mây và mưa đến đây để có thể tạo ra mưa ở nơi đó. Ngược lại, chuyên gia thời tiết khí tượng Khaled Dauzakak giải thích rằng thế giới hiện đang sống trong thời đại mà biến đổi khí hậu đã trở thành một thực thể phổ biến và không thể chối cãi, đồng thời nhấn mạnh rằng điều này sẽ có lợi cho các nước Ả Rập, trong khi có tác động tiêu cực đến các nước châu Âu và các nước châu Á. Một báo cáo tiết lộ rằng phần dưới sa mạc từng có các hồ nước ngọt và một mạng lưới các con sông chảy cách đây 6.000 năm. Vì vậy, những gì chúng ta đang chứng kiến liệu có thể sẽ đưa vùng sa mạc này trở về quá khứ với những đồng cỏ xanh hay không? Trước phiên họp toàn thể lần thứ 5 của Đảng Cộng sản Trung Quốc, hàng vạn con cua bò lên bờ. Vào trước phiên họp này, nhiều dị tượng xuất hiện trên khắp Trung Quốc. 12 trận động đất đã xảy ra. Trưa ngày 16 tháng 10 năm 2020, nhiều nơi ở Sơn Đông bị mưa đá, hoa màu cây ăn quả bị thiệt hại nặng nề. Từ đêm ngày 13 đến 14 tháng 10, tuyết rơi dày đặc ở Hắc Long Giang làm dập nát lúa chín. Dị tượng được chú ý nhất xảy ra vào ngày 17 tháng 10 năm 2020. Tại Giang Tô, quê hương của cựu lãnh đạo Đảng Cộng sản Trung Quốc Giang Trạch Dân, gần cửa sông Dương Tử, người dân đã quay được một cảnh tượng đáng kinh ngạc trên bờ. Hàng chục nghìn con cua bò lồm ngồm lên bờ, chúng lúc nhúc kết thành từng nhóm, cảnh tượng khiến người ta giật mình. Đoạn video trực tiếp cho thấy những người qua đường và dân làng thì nhau lấy dụng cụ để nhặt cua. Người dân địa phương cho biết họ chưa từng thấy hiện tượng này trong suốt 20 năm sống ở đây. Mặc dù bộ phận khí tượng địa phương nói rằng đây là một hiện tượng tự nhiên, cua di cư theo sự thay đổi nhiệt độ, cư dân mạng lo lắng rằng đây là điểm báo trước một thảm họa. Họ xôn xao đặt câu hỏi, nếu là hiện tượng bình thường, tại sao những năm trước chúng ta không thấy? Hiện tượng bất thường cần được xem xét nghiêm túc. Ngoại giới đã phát hiện ra rằng lịch sử các phiên họp toàn thể của Đảng Cộng sản Trung Quốc đều nổ ra những cuộc chiến nhân sự khốc liệt. Lần này, dị tượng xuất hiện ở quê hương Giang Trạch Dân, có lẽ báo hiệu phe cánh của Giang suy yếu. Hiện nay, ông Tập vẫn đang nắm quyền, còn ông Giang vừa qua đời và dị tượng vẫn tiếp diễn. Xuất hiện cùng lúc 3 vòi rồng cao hàng trăm mét ở Nha Trang. Ở Việt Nam ta, chiều ngày 7 tháng 9 năm 2021, tại vịnh Nha Trang đã xảy ra một hiện tượng hiếm gặp. Đó là xuất hiện cùng lúc 3 vòi rồng hút nước biển lên cao hàng trăm mét. Thời điểm này, thành phố nổi gió lớn, mưa rông, sấm chớp liên tục,
sau đó có luồng gió mạnh tạo thành vòi rồng hút nước biển lên tới tận những đám mây đen. Vòi rồng xuất hiện khoảng 5 phút. Điều đặc biệt là có đến 3 vòi rồng, một ở khu vực trước Nha Trang Center và 2 cây khác ở khu vực biển phía bắc Nha Trang. Hiện tượng hiếm gặp trên đã thu hút lượng lớn sự quan tâm. Một số người cho rằng đây chỉ là hiện tượng tự nhiên. Những người khác nêu quan điểm đây có thể là điểm báo của thiên thượng trước những hiện tượng không tốt trong tương lai. Việt Nam có trăng máu, không bao lâu thì dịch Covid-19 ập đến, rồi bây giờ 3 vòi rồng cùng lúc không biết có gì nữa không. Năm nay vòi rồng nhiều quá, trời cũng nổi cơn thịnh nộ. Những dị tượng ở Việt Nam ít khi xuất hiện, còn Trung Quốc thì có khá nhiều. Mây vảy rồng xuất hiện ở Argentina mang theo điềm báo tai họa. Theo tờ Daily Mail, vào ngày 13 tháng 11 năm 2021, tại Casa Grande, tỉnh Córdoba, Argentina, bầu trời đang u ám bỗng chuyển thành những đám mây vảy rồng trông như hàng loạt quả cầu bông khổng lồ. Hiện tượng bất thường này khiến cư dân vô cùng ngạc nhiên. Một số người gọi chúng là những đám mây kẹo dẻo, bông len. Đó là những đám mây đẹp nhất mà tôi từng thấy. Những đám mây kỳ lạ này trông có vẻ đẹp mắt, nhưng kỳ thực chúng có thể là dấu hiệu báo trước những tai họa thời tiết. Và quả nhiên, sau sự xuất hiện của chúng là hàng loạt hiện tượng thời tiết khắc nghiệt, cơn bão mạnh kèm theo sấm chớp, gió và mưa đá. Được biết, mây vảy rồng hay còn gọi là mây Mertus là một thuật ngữ khí tượng học nói đến những đám mây hình cầu lên tiếp nhau, tạo thành một mảng mây rộng lớn, dày đặc, trải dài từ hàng trăm mét trên bầu trời. Đường kính trung bình là từ 1 đến 3 km. Toàn bộ một cụm mây vảy rồng có thể xuất hiện từ 15 phút đến vài giờ đồng hồ. Theo các nhà thiên văn học, chúng là dấu hiệu của cơn giông bão đặc biệt mạnh, kèm theo sấm sét, thậm chí còn cả lốc xoáy. Hiện tượng này đóng vai trò như sứ giả xuất hiện xung quanh, trước hoặc thậm chí là sau khi kết thúc một cảnh thời tiết khắc nghiệt. Vậy nên, khi nhìn thấy mây vảy rồng thì cần chuẩn bị cho những tai họa thời tiết cực đoan trong tương lai gần. Sông khí quyển và bom lốc xoáy tấn công California. Một dòng sông khác đang gây lũ lụt trên diện rộng cho các vùng của California trong những ngày đầu năm mới này. Nó là một cơn bão đã trút gió lớn, mưa xối xả và tuyết rơi dày đặc trên khắp California hôm ngày 5 tháng 1 vừa qua. Theo Reuters, cơn bão chết người bùa vây California trong 2 ngày. Nó có nguồn gốc từ 2 hiện tượng chồng chéo là sông khí quyển và bom lốc xoáy. Sông khí quyển là một lượng hơi ẩm dày đặc, là một dòng sông trên trời theo nghĩa đen, mang lượng nước cực lớn từ đại dương trút xuống lục địa. Còn bom lốc xoáy là một hệ thống áp thấp do bão có sức lan tỏa và sức tàn phá cực lớn. Cả hai đều được thúc đẩy bởi biến đổi khí hậu. Vào năm 2009, một dòng sông khí quyển chảy vào nước Anh mang theo lượng nước gấp 4.500 lần so với sông Thames ở London, gây ra lũ lụt nghiêm trọng. Cơ quan thời tiết quốc gia Mỹ NWS dự đoán sẽ có tuyết ở dãy núi Sierra Nevada rơi tận 7,6 cm mỗi giờ, khiến việc đi đường trở nên cực kỳ nguy hiểm. NWS cũng cảnh báo khả năng xảy ra lũ quét và lở đất, đặc biệt là ở những khu vực mới bị cơn bão hồi tuần trước tấn công. Cơ quan này cho biết, các tác động sẽ bao gồm lũ lụt trên diện rộng, đường xá bị cuốn trôi, sườn đồi bị sập, cây cối đổ có thể là cả lùm cây, mất điện trên diện rộng, hoạt động thương mại bị gián đoạn ngay lập tức và tệ nhất là có thể gây thiệt hại về người. Có thể nói, thảm họa thời tiết trở nên rất khó lường trong thời gian gần đây. Mưa đá ở Australia. Những hạt mưa đá có kích thước bằng quả bóng bàn và những trận mưa như trút nước đã bao phủ bờ biển phía đông Australia. Theo Hội đồng Bảo hiểm Australia, trên trận mưa đá trên diện rộng ngày 20 tháng 12 năm 2018 gây nhiều thiệt hại cho các gia đình. Đã có khoảng 81.000 đơn yêu cầu bồi thường với tổng trị giá thiệt hại lên đến hơn 670 triệu AUD. Những người dân nói rằng họ không dám ra đường, ngay cả những con kangaroo cũng yêu cầu được vào nhà kho để tránh thời tiết xấu. Vào ngày 19 tháng 1 năm 2020, lại những trận mưa đá dữ dội to như quả bóng gôn đã trút xuống thành phố Melbourne, gây hư hại nhiều cơ sở hạ tầng. Các con đường khổng lồ ngập nước. Một người dân cho biết, tôi sống ở Melbourne đã lâu nhưng chưa bao giờ nhìn thấy trận mưa nào khủng khiếp đến vậy. Các hạt mưa đá to như quả bóng chơi gôn như được bắn ra từ máy bắn đá vậy. Ngoài ra, núi lửa QLAR ở tiểu bang Hawaii, Mỹ, vốn là một trong những ngọn núi lửa hoạt động mạnh nhất trên thế giới, hiện phun trào vào ngày 5 tháng 1 ở miệng núi lửa Halemaumau. Các quan chức cho biết, các trận động đất gần đây đã kích hoạt vụ phun trào.
các loại khí núi lửa bao gồm lưu huỳnh dioxide và nhiều khí độc khác, có thể tạo ra các đám khói bụi mù mịt đe dọa cây cối hoa màu cũng như sức khỏe của người dân. Vào khoảng 2 tuần kể từ ngày 27 tháng 11 năm 2022, Hawaii có 2 ngọn núi lửa cùng phun trào. 3 mặt trời cùng xuất hiện ở Tứ Xuyên. Một đoạn video được cư dân mạng đăng tải cho thấy vào ngày 15 tháng 8 năm 2022, 3 mặt trời xuất hiện trên thành phố Quảng An, Tứ Xuyên, gần như sáng và chói như nhau, một mặt trời tạm thời bị mây che. Cư dân mạng bình luận xôn xao. Gần đây, nhiều hiện tượng lạ về mặt trời đã xuất hiện trên khắp đất nước, khó tránh năm nay trời lại nóng như vậy. Trên trời có dị tượng xấu, dưới đất có đại khổ nạn. Từ mặt trăng máu ở phía Bắc đến mặt trời xanh ở Bắc Kinh, từ 3 mặt trời ở Hà Bắc đến 4 mặt trời ở Đông Bắc, từ cây tre nở hoa ở Chiết Giang đến bầu trời đỏ như máu trên các đảo ở Chiết Giang. Toàn bộ Trung Quốc sẽ phải đối mặt với một đại tai nạn kinh hoàng, đại khổ nạn, đại nguy cơ, đại kinh hoàng, đại hỗn loạn. Trước đó, vào ngày 15 tháng 3 năm 2022, bão cát bao phủ Bắc Kinh. Người ta nói rằng là điềm báo vua tôi đối nghịch. Khi ấy, Bắc Kinh nổi lên cơn bão cát mạnh nhất trong 10 năm trở lại, khiến 6 người tử vong và hơn 80 người mất tích. Đến ngày 21 tháng 4, bão cát lại một lần nữa xuất hiện. Trong sách sử, hiện tượng bụi mù sớm nhất được ghi chép ở cuốn Tấn Thư. Hễ trời đất bốn phương tối mờ như có bụi, từ 15 ngày trở lên hoặc 1 tháng, hoặc 1 canh giờ, mưa không ướt áo mà có bụi đất, gọi là bụi mù. Do đó nói, trời đất bụi mù, vua tôi đối nghịch. Trong Hậu Hán Thư ghi rằng, không theo phép tắc thì mặt trời không sáng, trời đất rối loạn, thời khí sai ngược, bụi mù che kín mặt trời. Người xưa tin rằng thiên nhân hợp nhất, vậy nên mỗi khi phát sinh thiên tượng bụi mù, hoàng đế đều biết đó là đại hung và phải nghiêm túc tự kiểm điểm nhằm hóa giải thiên tượng. Trên Internet có lưu truyền câu chuyện rằng một người tu hành đã gặp thần tai họa trên thiên giới trong lúc thiền định. Thần hy vọng rằng thông qua người tu hành có thể gửi một thông điệp tới nhân loại rằng năm 2020, bánh xe tai họa dẫn đến thời mạt kiếp của nhân loại đã được khởi động bởi virus Vũ Hán. Ngũ hành trên nhân gian bị đảo lộn và những thảm họa khác nhau tương ứng với ngũ hành sẽ giáng xuống. Loài người sẽ chịu hình phạt của cõi trên do sự sa ngã hủ bại của mình. Tuy rằng không biết những lời viết trong các sách cổ hay tiên tri hiện đại có ứng nghiệm với tình hình hiện tại không, nhưng với việc thiên tai dị tượng liên tiếp xảy ra, đại dịch Covid-19 hoành hành ngày càng gay gắt ở Trung Quốc, người chết nhiều vô số, thì chúng ta cũng không thể không xem xét. Không chỉ ở Trung Quốc, các nơi khác trên thế giới cũng xuất hiện những việc tương tự với mức độ lớn nhỏ khác nhau. Vậy nên, việc tu tâm dưỡng tính, ước thúc dục vọng, hướng thiện tín thần để hóa giải tai kiếp là việc nên làm. Dù thật hay giả thì Tiết nghĩ điều này chỉ có lợi chứ không có hại. Video ngày hôm nay xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Nếu thấy chương trình ý nghĩa, hãy để lại comment, nhấn nút đăng ký kênh. Còn bây giờ, Minh Đức xin chào và hẹn gặp lại ở những chương trình tiếp theo.